Yên tâm mở cửa. Nhiều thế. Cháu đi mua con gà thôi. Cháu đi tìm mua con gà với lại con chim. Bạn để cho cháu nhá. Cháu chỉ bán 500 nhá. Cháu bán cho cháu. Bây giờ cho bạn nhá. Bán cả cái lồng này bạn bán cả lồng không? Để cháu cả lồng này nhá. Bán cái lồng vâng, thêm 100 là 600 nhá. Cái này con chim biết mổ như vậy nhỉ? À, và không có ăn nhỉ? Ăn thì uống nước rồi đúng không ạ? Mấy tháng nữa thế bạn cho gửi tiền vào nhá. Đấy, cháu gửi tiền vào. Cháu nhá. Cháu đi về bà nhá. Không nát đâu, bà yên tâm, chỉ có cái loại 512 thôi. 512 thì trồng được tốt lắm. Lại đâu cả không nát hết lối. Đấy, đúng rồi. Này bán như nào nhỉ? Này nào? Lấy cái này. Cái này bán bao tiền? Cái này à? Cái này của nó 270 đấy. 270 à? 270. Cái to này thì đắt hơn à? Cái này to là đắt hơn. To này là bao nhiêu? Cái này á? Cái này của 380 này. Nó theo từng cỡ. Cái bé nhất này là 200 này. Chắc lấy 270 nhiều rồi. Em này cũng dày lắm. Hai chị cô chia sẻ để tranh thủ các cô cho biết bây giờ là liên tục xem để mua cái Ăn đúng giá là 270 270. Còn cái hàng này cái hàng mua mỏng với lại rẻ hơn à?
À, cái loại đấy là nhu mỏng hơn à? Đấy á? Nó đùng ở dưới mà to hơn này nhiều. À, cái này nó dạng inox ấy nhỉ? Ăn cò anh ạ. À gò, nhôm gò. Thành bao giờ nó cũng cao hơn. Mấy cái nào cái nồi kia to hơn mà rẻ mà nồi này. Thế là rẻ nhất. 270.000 đúng không? Đây là 800. Việt Nam nó xem bình thường. Đại ca, đại ca. Chim à, chim đấy, chim sáo này. Bố mua được 26. Sáo. Đó, tao bán ở nhà này bán. Bán cho cháu ở nhà này nhá. Tao bán bao nhiêu bạn? 3 cân cho cháu đi. 3 cân cho cháu nhá. 3 cân cho cháu 2.000. Bao cân bạn? Và cháu đi về đấy mà nhá. À, con này là 250 một con chị ạ. Có cả lồng là bà bán cho cả lồng là 620 con này. Đẹp không chị? Con này chắc là con chim được con bé luôn. Vâng. Non đấy, chim này mới ấy. Em bán cam chim nhỉ? Cái này là quý ấy anh. Cái này cho 12.000. Cái này tốt hơn hay cái này tốt hơn? Cái này tốt hơn chứ. Nhưng mà cái này thì ấy hơn này. Cái này là 12.000 một gói. 12.000. Thì anh lấy cho em 2 gói nhỉ? 2 con. Vừa mua được 2 sáo đẹp không? Hay phết đấy. Dạ. Lâu lâu Vâng, mà chẳng biết họ bỏ biết nói, không biết bên ấy nhiều người thì bỏ biết nói. biết chứ. Biết nói anh nuôi loại này chưa? Nuôi rồi, chưa từng giờ nuôi lại. Mai là nuôi nói sẵn thế. Nếu họ bảo cắt nữa, bảo không gần nữa. Hai bốn Không gần nữa. không gần đâu chưa? Anh có kinh nghiệm nuôi chứ. Thế không một con to, em thấy một con to nhỏ. Tôi không phải trả lại tiền. Em gửi tiền anh nhé. Còn em không biết là phải một con đực một con cái đâu. Chắc là phải. Đây một con to này anh nhỉ. Con này bé hơn nhé. Con này chân nó bé. Vâng, chân bé. Khó ăn lắm này. Khó ăn, rất khó ăn luôn. Nuôi này loại này ăn nhiều lắm. Vâng. Thế thỉnh thoảng em lại cứ có em đi về đấy nhé. Anh cho em về lần sau. Cảm ơn nhé.
Ngoan nhá. Đấy, ăn nhiều vào nhá, xong là đẻ nhiều nhá. Đấy, tao mở cửa. Đấy, nhiều thế. Đứng đây nha. Chắc no rồi á. No rồi nhá. Vào lồng nhá. À ra đây chơi. Đây đây, ra đây. Dỗi ra nhỉ? Có con sáo về dỗi à? Đi ra đây, ra đây. Ra đây nào. Ra đây. Đấy. Ồ, dỗi thế nhỉ? Hay dỗi thế. Ra đây. Đấy, ra đây, sáo là bạn mình mà, đi ra đây. Ôi dỗi chứ. Đây, ra đây chơi đi, ăn sáo một tí đây này. Nhưng đừng ấy đấy. Lại làm thế nha.
Ini.